Xin chào mọi người, và hôm nay mình sẽ kể một câu chuyện rất là thú vị của không quân vũ trụ Pháp với chiếc C-130 Hercules của họ có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất. Video này sẽ được thực hiện trong vòng rất là nhiều ngày, khoảng 3 ngày liên tục. Thì đây là một câu chuyện khá là thú vị và cũng là cho mọi người thấy được rằng là an toàn hàng không nó sẽ như thế nào nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay của chúng ta. Đây là chiếc Lockheed Martin C-130 H30 Hercules biến thể kéo dài, và có chữ H30 là chính là biến thể kéo dài đó mọi người. Số đăng ký quân sự là 61PL và số series là 5227. Cái số series này mọi người có thể xem được trên cái đuôi đứng của nó thì sẽ có. Đơn vị là thuộc phi đoàn vận tải 2/61 France Canton của không quân vũ trụ Pháp. Địa điểm là chúng ta đang có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất, và chúng ta đang được chứng kiến chiếc C-130 này bước vào hạ cánh đường băng 25 phải. Chiếc máy bay này dài 34,36m, kéo dài thêm 4,57m so với dòng C-130H tiêu chuẩn. Sải cánh là 40,4m, sải cánh thì rất là bình thường thôi. Chiều cao là 11,84m, trọng lượng cất cánh tối đa khoảng 70.300 kg và tải trọng hàng hóa tối đa là 19.000 kg. Và hàng năm những chiếc máy bay C-130 của không quân vũ trụ Pháp sẽ ghé Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất để làm các nhiệm vụ của họ. Đây là một trong những thường niên, đây là những dòng máy bay của Pháp sẽ được mọi người chờ đón hàng năm, và nó không có một lịch cố định nào cả. Thì sẽ là do Đại sứ quán Pháp hay là một đơn vị nào đó của Pháp thì sẽ quản lý về cái này, và nó sẽ ngẫu nhiên trong một năm nó sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất hoặc Nội Bài một lần. Đây, và chúng ta đang được chứng kiến chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải, và chúng ta sẽ có rất là nhiều góc nhìn ở đây. Hiện tại điều kiện thời tiết tại sân bay chúng ta sẽ thấy được rằng là trời có mù nhẹ và tối rất là nhanh do có một cơn mưa rồi. Và chúng ta sẽ thấy được 4 động cơ nhả khói rất là đặc biệt, đặc trưng của dòng động cơ cánh quạt đấy. Và cũng như theo như kế hoạch thì những chiếc máy bay C-130 này thì sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất sẽ là một đêm. Sau đó sẽ tiếp tục di chuyển theo các hành trình lộ trình của họ tiếp theo, và đã có đăng ký với Cục Hàng không Việt Nam cũng như Đài Kiểm soát Không lưu của các sân bay ở Việt Nam. Và bây giờ thì chiếc máy bay cũng đang nhanh chóng, và chúng ta đang được thấy một góc khác của chiếc máy bay C-130 của không quân vũ trụ Pháp. Và chiếc máy bay này thì có một cái sơn màu xám trên toàn thân và rất ít số hiệu được xuất hiện. Chúng ta chỉ phải nhìn rất kỹ cái phần cánh đuôi đứng thì chúng ta mới thấy được cái số hiệu của nó. Còn lại là chỉ là một màu xám toàn thân thôi. Đây là một trong những cái điều khá là đặc trưng và rất là thú vị về cho những khí tài quân sự. Họ sẽ rất ít khi tiết lộ các thông tin của chiếc máy bay. Và chiếc máy bay sẽ hạ cánh xuống đường băng 25 phải và sẽ ở đây. Và đặc biệt video này thì sẽ có rất là nhiều điều đặc biệt và mọi người đừng bỏ qua nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời là sẽ tới ngày tiếp theo. Sau một đêm tại sân bay Tân Sơn Nhất, bây giờ phi hành đoàn của chiếc C-130 đã điều khiển chiếc máy bay theo sự hướng dẫn của xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất, cũng như các anh chị tại Đài Kiểm soát Không lưu sân bay đang hướng dẫn chiếc máy bay C-130 của không quân vũ trụ Pháp tiến ra đường băng. Mọi người có thấy rằng đây là một trong những biến thể kéo dài của C-130, và chúng ta sẽ thấy chiếc máy bay này sẽ dài hơn so với phiên bản của C-130 tiêu chuẩn đó. Nên thế là nhìn nó hơi dài nha, chứ nó không kiểu gọi là tròn tròn vuông vuông như những C-130 tiêu chuẩn đâu. Và không quân vũ trụ Pháp đang vận hành một đội bay chiếc máy bay C-130H như thế này. Và mọi người biết không, thì đặc biệt là C-130 này thì được không quân Pháp nhận vào thời gian rất là lâu rồi, và họ có phi đội của họ cũng rất là mạnh. Và đặc biệt sau này thì họ có những chiếc A400 của họ nữa, nhưng mà họ vẫn sử dụng những cái dòng C-130 này để có thể di chuyển đến các nước Đông Nam Á để họ có làm nhiệm vụ. Và đây là nhiệm vụ của họ nhé. Hàng năm thì như mình đã nói rằng hàng năm thì họ sẽ có những cái sự tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và phiên bản kéo dài thì kéo dài hơn 4,5m, chắc họ chở hàng hóa gì đấy thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ thấy được 4 cái cánh quạt của họ đang quay rất là đều. Nhưng mà theo như một vài thông tin thì đang có sự liên lạc giữa sân bay Tân Sơn Nhất và chiếc máy bay này.
thì có vẻ là hình như là họ đang có một sự trục trặc nào đấy. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một chút về những cái trục trặc kỹ thuật dựa trên những cái thông tin mà của chiếc máy bay này nhé. Và chúng ta sẽ thấy được rằng là các động cơ phía bên ngoài cùng á, thì đang quay tốc độ cao hơn so với hai cái động cơ phía sát bên thân của họ. Và đây là một trong những cái điều mà rất nhiều người chuyên gia về hàng không cũng nói rằng có vẻ là họ đang bị cái hệ thống điện của chiếc máy bay này đang có vấn đề và có thể là sẽ phải kiểm tra một chút. Và nên thế chúng ta sẽ thấy đây là một trong những cái điều khá là thú vị, vì không phải lúc nào chúng ta sẽ thấy được cái 4 cái cánh quạt mà quay không đều như thế này. Và dù là nổi tiếng về nồi đồng cối đá nhưng mà C130 Hercules lại sở hữu những cái yêu cầu kỹ thuật cực kỳ nghiêm ngặt trước khi rời mặt đất nha mọi người. Trang bị cơ 4 động cơ cánh quạt Allison T56. Máy bay bắt buộc phải sự ăn khớp chuẩn xác tuyệt đối của 4 cái cánh quạt, 4 cái động cơ này. Mà nếu mà phải có sự đồng bộ với nhau, chỉ cần cái động cơ quay một trong những cái động cơ đó quay lệch pha tua thôi, mất đồng bộ trước khi cất cánh xảy ra hiện tượng rung giật khí động học, lực kéo lệch đi sẽ khiến máy bay sẽ hủy cất cánh luôn. Và đây chúng ta đang được thấy rất rõ về cái này. Chúng ta sẽ thấy cái động cơ chúng ta sẽ đếm từ bên trái màn hình của chúng ta, bên phải màn hình của chúng ta chứ, là theo hướng nhìn của chúng ta đúng không? Là chúng ta sẽ đếm cái 1, 2, 3, 4. Và chúng ta sẽ thấy được động cơ số 1 và số 4 đang quay nhanh hơn nhiều so với động cơ số 2 và số 3. Chúng ta nhìn như vậy do chúng ta sẽ thấy được rằng là 4 cái lá cánh cũng đã nhìn rất là rõ hơn, do tốc độ quay cánh quạt gần bằng cái tốc độ màn chập rồi, nên thế nó sẽ gần như được đứng yên rồi đó. Nhưng mà các động cơ bên trong thì đang quay bị chậm, nên thế là có vẻ là phi hành đoàn sẽ phải kiểm tra rất là kỹ. Và cái tiếp theo mà chúng ta sẽ cần phải lưu ý hơn và đang nói về hệ thống điện đúng không mọi người, thì chúng ta sẽ thấy bên cạnh câu chuyện đồng bộ về cơ học như thế này á, thì hệ thống điện trên C130 cũng là yếu tố sống còn. Mạng lưới điện xoay chiều phát từ hộp số động cơ và hệ thống biến áp chuyển dòng nuôi toàn bộ hệ thống lái, thiết bị đo hàng không và cụm sưởi chống đóng băng phải luôn đạt trạng thái hoàn hảo 100%. Và bất kỳ sự sụt áp nào, chập chờn hay thiếu hụt nguồn dự phòng nào đấy trên bảng điều khiển thì máy bay sẽ không đủ điều kiện để cất cánh đâu. Nên thế là những người lái hay là những kỹ sư của chiếc C130 này sẽ phải kiểm tra thật là kỹ. Và chúng ta nhìn bằng mắt thường thôi, chúng ta cũng đã thấy được rằng là 4 cái động cơ đã quay không thể nào đều rồi. Khi mà tiến ra, chúng ta thấy lúc mà khi máy bay tiến ra thì 4 động cơ quay rất đều nhé. Nhưng mà khi mà tăng tốc thêm một chút thì 4 động cơ nó quay không đều. Chiếc động cơ số 1 và số 4 á, thì chúng ta đã thấy được rằng nó quay nhanh hơn, và hai cái động cơ phía bên trong thì nó sẽ quay chậm hơn. Đây một điều khá là thú vị, tại vì khi mà đã nằm ở cái khu vực này rồi là chuẩn bị được lệnh tiến lên đường băng thì 4 động cơ bắt buộc là phải quay đồng đều với nhau và phải ổn định thật sự. Và bây giờ thì xe dẫn cũng vẫn đang dẫn chiếc máy bay C130 này tiến lên đường băng 25 trái, và có vẻ là sự có thể tình huống là vẫn đang được kiểm soát bởi các đội ngũ phi công và kỹ sư của trên chiếc C130 này. Phi hành đoàn của C130 này thì cũng rất là đông đảo đó mọi người, phải đến 4 người đấy. Theo như mình biết được, theo như mình được biết đó, thì là 4 người, 2 phi công, một người liên lạc và một người cơ giới ở phía dưới. Nhưng mà bên trong thì còn có thêm phi hành đoàn, khi mà họ làm nhiệm vụ thì có thể thêm người, nhưng mà cơ bản thì sẽ phải có như vậy thôi. Và bây giờ thì chiếc máy bay này cũng đang phải dừng chờ một chút để chờ các máy bay ở phía trước họ tiến lên, thì đến lượt chiếc máy bay này mới được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được Đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép tiến sát đường băng 25 trái và sẽ dừng chờ trước đường băng. Và bây giờ tình trạng mà 4 động cơ quay không đều vẫn đang tiếp tục duy trì, và chúng ta sẽ thấy được trong vài phút tới, nếu mà tình hình không ổn thì là chiếc máy bay sẽ phải quay trở vô đấy. Và bây giờ thì chiếc máy bay vẫn được lệnh tiến lên đường băng, và chúng ta đang được thấy được rằng là 4 cánh quạt chúng ta sẽ thấy ngang ra, thì chúng ta sẽ thấy 4 cánh quạt nó không đều nhé. Và mọi người để ý nhé, khi mà xoay ngang ra chúng ta sẽ thấy được hai cái cánh quạt ở phía động cơ bên trong nó sẽ nhô cao hơn so với hai cái động cơ bên ngoài. Và chiều dài của chiếc máy bay này cũng dài hơn một chút, nên thấy là chiếc máy bay nhìn nó khá là dài. Và trên lưng của nó thì có hệ thống liên lạc anten. Và mọi người để ý cái phần đuôi, cái cánh đuôi đứng nó sẽ có một cái sợi dây rất là mạnh, cái sợi dây HF đó, để có thể liên lạc tầm xa được đấy. Nhìn như cái dây phơi quần áo ấy, nhưng mà đây là một trong những cái anten rất là quan trọng. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được nhìn cận cảnh hơn về cái động cơ đấy, và chúng ta sẽ nhìn được cái phần đuôi đây, và chúng ta sẽ thấy được rằng là cái đuôi đứng của nó không có một cái số gì ở phía nhỏ nhỏ trên đỉnh đuôi thôi, chúng ta mới thấy được cái số hiệu và cái số series của chiếc máy bay này. Và bây giờ chúng ta sẽ phải chờ xem, giờ đã có xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất tiến lên và dẫn, như vậy là chiếc máy bay này đã không thể nào thực hiện các nhiệm vụ cất cánh được rồi.
Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ được dẫn về khu vực bãi đỗ nào, hay là chúng ta sẽ tiếp tục như thế nào đó thì chúng ta sẽ cùng quan sát trong video tiếp theo nhé. Và cũng nói thêm một chút là điều kiện thời tiết sân bay đợt này rất gió luôn mọi người có thể thấy trong video gió ù ấy. Và khi mà điều kiện không đảm bảo như thế này ấy, thì chiếc máy bay bắt buộc phải kiểm tra lại một vòng. Nhiều khi chúng ta sẽ thấy được chiếc máy bay sẽ phải xếp hàng để đi ra và để có thể là ưu tiên cho các máy bay khác có thể cất cánh tiếp tục. Còn chiếc máy bay này sẽ trong lúc di chuyển nó sẽ kiểm tra thêm. Và chúng ta sẽ thấy 2 bình nhiên liệu phụ treo ở phần dưới cánh đó. Đây là những cái bình nhiên liệu phụ mà có thể giúp chiếc máy bay có thể bay xa hơn. Và chúng ta đang nhìn được phần đuôi của chiếc máy bay, nơi mà chúng ta có thể thấy được cái cửa phía sau có thể hạ xuống được á. Bây giờ thì xe dẫn sẽ dẫn chiếc máy bay này tiếp tục di chuyển. Và hiện tại thì đây là một trong những cái hình ảnh rất là hiếm hoi, khi mà chúng ta sẽ thấy được cái xe dẫn mà lên trực tiếp tại đường băng mà dẫn một chiếc máy bay đi luôn. Vì máy bay không cất cánh nên xe dẫn sẽ thực hiện cái nhiệm vụ dẫn chiếc máy bay này lăn sao cho đúng nhất theo sự hướng dẫn của đài kiểm soát không lưu. Và xe dẫn này thì dẫn như thế nào thì để mà quẹo trái hay quẹo phải thì chiếc máy bay xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất là chiếc xe ô tô màu vàng á, sẽ xi nhan qua bên rẽ bên trái thì sẽ xi nhan trái, giúp phi công có thể nhìn thấy chiếc xe và hiểu rõ rằng chúng ta chuẩn bị quẹo trái vào một cái đường lăn nào đấy, và xe dẫn sẽ dẫn chiếc máy bay. Và tình trạng có vẻ cũng không khả quan lắm, nên thế là hình như là đang có sự liên lạc với đài kiểm soát không lưu là xin về khu vực bãi đỗ luôn. Đây là một trong những điều khá là thú vị, vì chúng ta ít khi thấy được các máy bay quân sự mà xuất phát tại sân bay Tân Sơn Nhất mà gặp trục trặc kỹ thuật như thế này, thì đa số thì sẽ rất là nhanh chóng di chuyển ra đường băng và cất cánh luôn. Tại vì các máy bay quân sự thì họ sẽ rất là hạn chế xuất hiện tại các sân bay dân sự như thế này, để họ gọi là họ làm các nhiệm vụ của họ, thì họ sẽ nhanh chóng tiến lên đường băng và xin được phép cất cánh, và họ lấy đà rất là nhanh luôn. Chúng ta có thể thấy được những chiếc IL-76 hay là An-12 khi mà thường xuyên đợt này hay tới sân bay Tân Sơn Nhất ấy, chúng ta sẽ thấy được rằng họ lên rất nhanh luôn, và họ gần như ít khi dừng chờ lắm, họ lên cái họ phi luôn chứ không thể có sự dừng chờ nhiều. Bây giờ chiếc máy bay đang được xe dẫn thoát ly ra khỏi đường băng để ưu tiên cho các máy bay khác cất cánh, còn chiếc máy bay này sẽ được dẫn về khu vực bãi đỗ của mình để kiểm tra lại công tác kỹ thuật. Và theo nhiều nguồn tin và cũng rất là nhiều sự người am hiểu về hàng không, người ta cũng cho rằng là chiếc máy bay này thường bị sự cố về hệ thống điện, gọi là hệ thống điện nó chập chờn đó, nên thế là bắt buộc phải kiểm tra. Tại vì khi mà đã lên trời rồi, một cái yếu tố nào đấy mà phải được kiểm tra thật là kỹ, chứ không thể lên trời rồi lúc đấy mới xử lý thì cũng khá là khó khăn. Thay vì thế chúng ta sẽ về khu vực bãi đỗ kiểm tra thật kỹ xem là chúng ta có ăn đủ không, và chúng ta sẽ tiếp tục trở ra cất cánh được, chứ không phải để đến nỗi mà đến khi mà lên trời xảy ra sự cố thì chúng ta lại phải tình huống khẩn cấp. Còn bây giờ đây là một hình ảnh rất là thú vị, chúng ta sẽ nhìn thấy phía xa xa đấy là chiếc Airbus A330 của Aeroflot, một hãng hàng không đến từ Nga. Và chúng ta đang thấy một chiếc máy bay Airbus đấy thì sản xuất tại Pháp. Và chúng ta đang thấy một sự đối đầu khá là thú vị, đó là chiếc máy bay của Nga nhìn chằm chằm vào chiếc máy bay C-130 của Pháp. Và bây giờ thì chiếc C-130 sẽ rẽ vào khu vực đường lăn tiếp theo để có thể vượt khu vực bãi đỗ. Còn trong lúc đấy thì chiếc máy bay Airbus A330-300 của Nga cũng sẽ phải tiếp tục di chuyển về khu vực bãi đỗ của mình. Và các khu vực bãi đỗ này thì đều được quy định và sự hướng dẫn điều phối của các anh chị kiểm soát viên không lưu. Và chiếc máy bay phải về khu vực bãi đỗ có vẻ là tình huống thì cũng không cái gì khả quan lắm. Thường thì nếu mà có vấn đề gì trục trặc thì các máy bay sẽ bắt đầu đến đây, sẽ vòng chờ và xếp hàng lại một lần nữa thì để có thể cất cánh. Còn không đã vô khu vực bãi đỗ là chắc chắn là có vấn đề khá là nghiêm trọng. Còn bây giờ chúng ta sẽ tới ngày tiếp theo. Và sau nhiều ngày nằm tại sân bay Tân Sơn Nhất thì bây giờ thì chiếc C-130 này sẽ bắt đầu nhanh chóng tiến ra đường băng theo sự hướng dẫn của xe dẫn của đài kiểm soát không lưu. Và chúng ta lại được thấy một cái cảnh tượng rất là quen thuộc là 4 cái động cơ nó không quay đều với nhau nữa. Không biết tình huống là như thế nào. Và chiếc máy bay này đã lùi lịch lại một ngày, và sau đấy thì lại lùi cả giờ cất cánh từ buổi trưa đến đầu giờ chiều. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thấy được rằng khi máy bay đây, chúng ta sẽ thấy được rằng đây là 4 động cơ nó quay đều với nhau này, chứ không phải như mấy ngày trước chúng ta sẽ thấy được rằng là các 4 cái động cơ thì có 2 chiếc quay rất là nhanh, 2 chiếc quay rất là chậm. Bây giờ thì 4 động cơ nó đã quay đều với nhau rồi, và chúng ta có thể thấy rõ ràng
và chiếc máy bay đã phải ở lại sân bay Tân Sơn Nhất gần 3-4 ngày đó. Mọi người thấy được cái vấn đề cũng khá là nghiêm trọng đấy, chứ không phải là nhẹ nhàng đâu. Tại vì những cái chiếc máy bay mà sửa được nhanh thì họ sẽ sửa và hôm sau họ sẽ đi luôn, chứ không thể ở lại mấy ngày như hiện nay. Và đây là vào buổi chiều nên thì chúng ta sẽ thấy được hơi bị tối màu một tí nha mọi người. Và chúng ta sẽ thấy được rằng đây là cái quang cảnh một 4 cái động cơ quay đều với nhau thì sẽ rất là khác so với cái hôm mà hủy cất cánh. Là hôm hủy cất cánh thì chúng ta sẽ thấy động cơ nó sẽ không đều như thế này đâu. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ nhanh chóng tiến lên đường băng 25 trái. Và những chiếc máy bay quân sự thì mọi người hỏi giờ nó cất cánh hoặc khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì nó sẽ đi đâu thì mình cũng chịu. Tại vì những chiếc máy bay quân sự này thì mình chỉ biết là nó cất cánh thôi, còn nó đi đâu thì là chuyện của nó, mình không quan tâm lắm. Nhưng mà mình chỉ quan tâm nó đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất và giờ nào như thế nào thôi, thì mình sẽ cố gắng để có thể quay được cho mọi người cùng coi. Và mọi người thường hay hỏi là cái lịch của những chiếc máy bay này thì ở đâu, thì trên các trang web của sân bay Tân Sơn Nhất thì họ có công khai đó mọi người. Những lịch này thì không phải gọi là tuyệt mật đâu hay là như thế nào đâu, họ có công khai trực tiếp. Ở Việt Nam mình cái gì cũng có thể công khai được hết mà, tại vì họ công khai trực tiếp trên các trang web của các đơn vị dịch vụ mặt đất này, của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất này. Đó, mọi người có thể lên những trang web đấy có thể coi được đấy. Còn bây giờ chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái rồi. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Sau một loạt những cái điều khá là thú vị và phải hủy cất cánh và sẽ phải quay vào khu vực bãi đỗ, thì bây giờ chiếc máy bay cất cánh. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc C-130 của Không quân Vũ trụ Pháp cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, tiếp tục hành trình của nó. Và chúng ta thấy được rằng khi mà gió như thế này á, máy bay lên chúng ta sẽ thấy máy bay bị nghiêng hẳn một bên luôn. Đó là do sức gió rất là mạnh tại sân bay Tân Sơn Nhất hôm nay á, nên thế chúng ta sẽ thấy được chiếc máy bay cất cánh nên trong điều kiện thời tiết gió nó sẽ khó khăn như thế nào. Video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi động viên nhé. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.